Xin chào quý vị và các bạn, lại là tôi đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một kho báu lạnh giá nhưng vô cùng quan trọng của trái đất, những dòng sông băng. Không chỉ là cảnh quan tuyệt đẹp, băng hà còn là những cỗ máy điều hòa khổng lồ, giữ vai trò sống còn với khí hậu và sự sống trên hành tinh. Chúng lưu giữ lịch sử hàng ngàn năm, điều hòa nhiệt độ và duy trì sự ổn định cho hệ sinh thái toàn cầu. Nhưng hiện nay, những khối băng vĩ đại này đang tan chảy với tốc độ chưa từng thấy, báo hiệu một tương lai đầy thách thức. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nguyên nhân, hậu quả và cả những nỗ lực toàn cầu để bảo vệ băng hà. Hãy bắt đầu hành trình khám phá và cảm nhận này cùng Sang nhé! Đầu tiên, băng hà là gì? Có lẽ bạn đã từng nghe đến những khối băng khổng lồ này trong các bộ phim tài liệu về thiên nhiên, hoặc nhìn thấy hình ảnh những dòng sông băng trắng xóa trải dài trên các dãy núi cao. Nhưng thực chất, băng hà là gì và chúng hình thành như thế nào? Băng hà là những khối băng khổng lồ được tạo nên từ tuyết rơi tích tụ qua hàng ngàn, thậm chí hàng chục ngàn năm ở những nơi lạnh giá nhất trên trái đất như Nam Cực, Greenland và các dãy núi cao. Khi mùa đông đến, tuyết rơi dày đặc phủ kín mặt đất, và khi mùa hè đến, nhiệt độ vẫn không đủ cao để làm tan hết lớp tuyết này. Năm này qua năm khác, lớp tuyết mới lại tiếp tục phủ lên lớp cũ, tạo thành một lớp dày đặc. Lớp tuyết mới đè lên lớp cũ, nén chặt lại, dần biến thành băng rắn chắc. Quá trình này diễn ra rất chậm, nhưng cực kỳ mạnh mẽ. Dưới áp lực của hàng trăm, thậm chí hàng nghìn mét tuyết, các tinh thể tuyết nhỏ bé dần kết dính lại với nhau, biến đổi thành những lớp băng trong suốt cũng như đá. Điều đặc biệt là băng hà không đứng yên, chúng di chuyển chậm rãi, gần như không thể nhận thấy bằng mặt thường, nhưng lại có sức mạnh thay đổi cả một vùng đất. Khi băng hà trườn qua các thung lũng, nó bào mòn và đẩy lùi đất đá, tạo nên các thung lũng hình chữ U đặc trưng và những cảnh quan kỳ vị mà chúng ta thấy ngày nay. Nam Cực là nơi chứa tồi 90% lượng băng toàn cầu, với những cánh đồng băng trải dài bất tận, dày hàng nghìn mét. Greenland cũng không kém cạnh, khi gần như toàn bộ hòn đảo lớn nhất thế giới này đều bị bao phủ bởi một tấm chăn băng dày đặc. Những khối băng này không chỉ là khổ dự trữ nước ngọt khổng lồ, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc điều hòa khí hậu toàn cầu. Ngoài ra, băng hà còn xuất hiện trên các dãy núi cao như Himalaya, Alps, Andes và Rocky. Chúng như những chiếc mũ trắng tinh khiết đội trên đỉnh thế giới, cung cấp nguồn nước quý giá cho hàng triệu người sống ở hạ lưu các con sông lớn bắt nguồn từ đây. Băng hà ở những nơi này nhỏ hơn so với Nam Cực hay Greenland, nhưng lại có vai trò sống còn đối với hệ sinh thái và con người. Trong quá khứ, vào thời kỳ băng hà, những khối băng này từng phủ kín phần lớn Bắc Mỹ, châu Âu và châu Á, tạo nên những thay đổi lớn về địa hình và khí hậu. Dấu vết của chúng vẫn còn in đậm trên bề mặt trái đất ngày nay, từ các hồ nước lớn đến những đồng bằng rộng lớn. Quá trình hình thành băng hà là một bàn giao hưởng chậm rãi của tự nhiên, đòi hỏi hàng thiên niên kỷ. Mỗi lớp tuyết, mỗi mùa đông đều góp phần vào sự lớn lên của băng hà, như những nốt nhạc nhỏ bé trong một bản nhạc vĩ đại kéo dài qua thời gian. Dưới sức nặng khổng lồ, tuyết dần biến thành fern, một dạng tuyết cung, rồi cuối cùng trở thành băng đặc trong suốt và rắn chắc. Quá trình này không chỉ tạo ra băng hà mà còn lưu giữ trong đó những lớp lịch sử khí hậu của trái đất, như một cuốn sách cổ khổng lồ. Băng hà di chuyển nhỏ trọng lượng và lực hấp dẫn, bào mòn đá, tạo ra các vinh hẹp tuyệt đẹp, những thung lũng sâu hun hút và các cảnh quan ngoạn mục. Sức mạnh của băng hà có thể xé toạc cả những khối đá lớn, để lại dấu ấn không thể phải mở trên bề mặt hành tinh. Mỗi băng hà là một gã khổng lồ hiền hòa, sống động, di chuyển và lưu giữ lịch sử trái đất. Chúng không chỉ là biểu tượng của sức mạnh thiên nhiên mà còn là minh chứng cho sự thay đổi không ngừng của hành tinh chúng ta, nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường và hiểu rõ hơn về quá khứ của trái đất. Khi nhắc đến băng hà, nhiều người chỉ nghĩ đến những khối băng khổng lồ lạnh lẽo, phủ trang các vùng cục của trái đất. Nhưng thực tế, băng hà không chỉ là băng và tuyết, chúng là nguồn sống thiết yếu của hành tinh, đóng vai trò quan trọng hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Băng hà là một phần không thể thiếu trong hệ sinh thái toàn cầu, ảnh hưởng đến khí hậu, nguồn nước và cả sự sống của con người lẫn động vật. Khoảng 75% lượng nước ngọt trên toàn thế giới được lưu trữ trong các sông băng và băng hà. Khi băng tan chảy, nó cung cấp nước cho hàng tỷ người thông qua các con sông lớn như Hằng, Dương Tử, Mekong. Những dòng sông này không chỉ là nguồn nước uống mà còn tưới tiêu cho nông nghiệp, cung cấp điện năng từ thủy điện và duy trì sự sống cho các thành phố lớn. Nếu không có băng hà, nhiều khu vực sẽ đối mặt với hạn hán nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh lương thực và sinh kế của hàng triệu người. Nước từ băng hà còn giúp duy trì mực nước sông ổn định quanh năm, đặc biệt vào mùa khô khi lượng mưa giảm. Nhờ đó, các hệ sinh thái ven sông và đồng bằng luôn được nuôi dưỡng, tạo điều kiện cho đa dạng sinh học phát triển mạnh mẽ. Ngoài ra, băng hà còn là tấm gương khổng lồ của trái đất,
phản chiếu phần lớn ánh sáng mặt trời trở lại không gian. Hiện tượng này gọi là hiệu ứng albedo, giúp trái đất mát mẻ hơn và ngăn chặn sự nóng lên toàn cầu. Nếu diện tích băng hà giảm, hành tinh sẽ hấp thụ nhiều nhiệt hơn, làm tăng tốc quá trình biến đổi khí hậu. Khi băng tan, những bề mặt tối màu như đất đá lộ ra, hấp thụ nhiều nhiệt hơn so với băng trắng. Điều này tạo ra một vòng luẩn quẩn, băng tan càng nhiều, trái đất càng nóng lên và băng lại tiếp tục tan nhanh hơn. Đây là một trong những nguyên nhân khiến biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng. Các lớp băng của băng hà không chỉ là nước đóng băng mà còn lưu giữ bong bóng khí, bụi, trở núi lửa và các hạt nhỏ khác. Chúng giống như cuốn nhật ký khí hậu của trái đất, ghi lại những thay đổi về nhiệt độ, thành phần khí quyển và các sự kiện tự nhiên trong hàng trăm nghìn năm qua. Nhờ phân tích loại băng, các nhà khoa học có thể hiểu rõ hơn về biến đổi khí hậu trong quá khứ, xác định nồng độ CO2 và dự đoán xu hướng khí hậu tương lai. Những thông tin này cực kỳ quan trọng để chúng ta có thể đưa ra các giải pháp bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu. Không chỉ vậy, băng hà còn tạo ra môi trường sống độc đáo cho nhiều loài động vật như gấu Bắc Cực, hai cầu, chim cánh cụt và vô số vi sinh vật. Những sinh vật này đã tiến hóa để thích nghi với điều kiện lạnh giá và sự tồn tại của chúng phụ thuộc hoàn toàn vào băng hà. Ngoài các loài động vật lớn, băng hà còn là nơi sinh sống của nhiều loài vi sinh vật và thực vật đặc biệt, chỉ tồn tại được trong môi trường lạnh giá. Chúng góp phần vào trụ trình dinh dưỡng và giữ cân bằng sinh thái cho các vùng cực. Nước lạnh tàn từ băng hà không chỉ bổ sung nước ngọt cho đại dương, mà còn mang theo nhiều dưỡng chất quý giá, nuôi sống các hệ sinh thái biển. Nhờ đó, các loài cá, tôm và sinh vật phù du phát triển mạnh, tạo nền tảng cho chuỗi thức ăn dưới nước. Tóm lại, băng hà là nguồn nước quý giá, bổ điều hòa khí hậu tự nhiên, cuốn nhật ký lịch sử của trái đất và là ngôi nhà của vô số sinh vật độc đáo. Vai trò của băng hà vượt xa những gì chúng ta có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Chúng ta không thể sống thiếu băng hà. Bảo vệ băng hà chính là bảo vệ tương lai của chính mình và của cả hành tinh này. Vì sao băng hà đang tan chảy nhanh chưa từng thấy? Nguyên nhân chính là biến đổi khí hậu do con người gây ra. Việc đột nhiên liệu hóa thạch như thần, dầu, khí đốt đã thải ra lượng lớn khí nhà kính, đặc biệt là CO2. Khí nhà kính làm tam chăn, khí quyển dày lên, giữ nhiệt lại, khiến trái đất nóng lên, hiệu ứng nhà kính. Nhiệt độ tăng là kẻ thù số 1 của băng hà không khí và nước biển ấm lên làm băng tan nhanh hơn. Ở các vùng cực, băng tan ca từ trên bề mặt lần dưới chân tiếp xúc với đại dương. Bồ hóng và bụi đen từ đốt rừng, công nghiệp bám lên băng, làm bề mặt sẫm màu, hấp thu nhiệt nhiều hơn. Vòng lặp này khiến băng tan càng nhanh, tạo ra một chu trình tự hủy hoại. Nguyên nhân sâu xa đến từ chính lối sống và hoạt động của chúng ta. Băng tan không chỉ là một kết quả, mà nó còn là nguyên nhân làm cho biến đổi khí hậu trở nên tồi tệ hơn. Nó tạo ra một vòng lặp phản hồi tích cực. Khi băng tan, những bề mặt tối màu bên dưới sẽ hấp thụ nhiều nhiệt hơn, làm trái đất nóng lên và lại càng làm băng tan nhanh hơn nữa. Hiệu ứng albedo giảm đi, khiến hành tinh của chúng ta hấp thu nhiều năng lượng mặt trời hơn. Lớp băng vĩnh cửu tan chảy còn giải phóng một lượng lớn khí carbon và khí methane, những loại khí nhà kính cực kỳ mạnh. Khí methane và CO2 từ lớp băng vĩnh cửu này làm cho tam chăn khí quyển dày thêm, giữ nhiệt nhiều hơn. Vòng xoáy này khiến cho quá trình nóng lên toàn cầu có thể vượt ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Các nhà khoa học lo ngại quả bom carbon này sẽ được kích hoạt, đẩy khí hậu vào một trạng thái không thể đảo ngược. Băng tan và biến đổi khí hậu đang thúc đẩy lẫn nhau, đe dọa tương lai của trái đất chúng ta. Khi băng hà tan, hậu quả không chỉ dừng lại ở những vùng cực xa xôi, mà còn lan rộng khắp toàn cầu, ảnh hưởng sâu sắc đến mọi khía cạnh của cuộc sống con người và tự nhiên. Băng hà, vốn được ví như những khô nước ngọt khổng lồ của trái đất, đang tan chảy với tốc độ chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Mực nước biển dâng là hệ quả trực tiếp và dễ nhận thấy nhất, đe dọa nhấn chìm các vùng đất thấp, thành phố ven biển và quốc đảo nhỏ. Hàng triệu người có nguy cơ mất nhà cửa, phải di dời, tạo ra làn sóng di cư khí hậu chưa từng có. Các thành phố lớn như Jakarta, Bangkok hay thậm chí New York cũng không nằm ngoài nguy cơ bị nước biển xâm thực. Nước lạnh từ băng tan tràn vào đại dương, làm thay đổi dòng hai lưu, ảnh hưởng đến khí hậu toàn cầu. Sự xáo trộn này có thể gây ra thời tiết cực đoan, bão lũ dữ dội, hạn hán kéo dài ở nhiều nơi. Nông nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề, mùa màng thất bát, đe dọa an ninh lương thực của hàng tỷ người. Động vật như gấu Bắc Cực, chim cánh cụt, hai cậu mất môi trường sống, đối mặt nguy cơ tuyệt chủng. Khi băng hà biến mất, chuỗi thức ăn ở vùng cực bị phá vỡ, kéo theo sự sụp đổ của cả hệ sinh thái. Không chỉ các loài lớn mà cả những sinh vật nhỏ bé như tôm, cá cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Băng hà trên núi biến mất gây khủng hoảng nước ngọt cho hàng tỷ người, đặc biệt là những cộng đồng sống dựa vào nguồn nước từ sông băng để tưới tiêu, sinh hoạt. Khi các dòng sông lớn như sông Hằng, sông Dương Tử, sông Mekong cạn kiệt, nông nghiệp và an ninh lương thực bị đe dọa nghiêm trọng, kéo theo đó là nguy cơ đói nghèo và bất ổn xã hội.
Ban đầu, băng tần nhanh gây lũ lụt, cuốn trôi nhà cửa, mùa màng và cơ sở hạ tầng. Nhưng về lâu dài, khi băng hà không còn, các dòng sông sẽ cạn kiệt, dẫn đến thiếu nước trầm trọng cho cả con người lẫn hệ sinh thái. Những vùng từng trù phú có thể trở thành sa mạc khô cằn chỉ trong vài thập kỷ. Xung đột về nguồn nước có thể bùng phát giữa các quốc gia, đặc biệt là những nước cùng chia sẻ một dòng sông. Khi nguồn nước trở nên khan hiếm, nguy cơ tranh chấp, bất ổn chính trị và thậm chí là chiến tranh sẽ ngày càng gia tăng. Hệ sinh thái biển và ven biển bị phá vỡ, nhiều loài sinh vật biến mất vĩnh viễn. Rắn san hô bị tay trắng, cá và các loài thủy sinh không còn nơi sinh sống, ảnh hưởng đến nguồn lợi thủy sản và sinh kế của hàng triệu ngư dân trên toàn thế giới. Đó là viễn cảnh đáng lo ngại nếu chúng ta không hành động kịp thời. Sự thờ ơ hôm nay sẽ phải trả giá bằng những mất mát không thể bù đắp trong tương lai. Mọi hành động nhỏ hôm nay đều góp phần bảo vệ băng hà và tương lai của hành tinh. Nếu băng hà biến mất, trái đất sẽ không còn như xưa. Những cảnh quan hùng vĩ, nguồn nước quý giá và sự đa dạng sinh học sẽ chỉ còn là ký ức. Đã đến lúc chúng ta phải chung tay bảo vệ băng hà, bảo vệ sự sống cho thế hệ mai sau. Mực nước biển dâng là mối đe dọa hiện hữu, đặc biệt với các quốc gia ven biển như Việt Nam. Khi băng ở Greenland, Nam Cực tan, nước biển dâng nhanh, kết hợp với nước biển ảm lên và giãn nở. Các vùng đất thấp, thành phố trung, đồng bằng màu mỡ có nguy cơ bị ngập vĩnh viễn, đặt nông nghiệp nhiễm mặn, mất an ninh lương thực. Nước mặn xâm nhập nguồn nước ngọt, gây thiếu nước sạch, ảnh hưởng sinh hoạt và sản xuất. Hạ tầng ven biển, rừng ngập mặn, rắn san hô bị phá hủy, bờ biển xói lò nghiêm trọng. Việt Nam, với đồng bằng sông Cửu Long và các thành phố lớn, nằm trong nhóm chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Hàng triệu người có thể phải di rời, trở thành người tị nạn khí hậu. Đây là cuộc khủng hoảng nhân đạo tiềm tàng, đòi hỏi hành động quyết liệt ngay từ bây giờ. Trước những nguy hiểm này, cả thế giới đã và đang cùng nhau hành động. Thỏa thuận Paris năm 2015 là một cột mốc quan trọng, gần 200 quốc gia đã cùng nhau hứa sẽ giữ cho nhiệt độ trái đất không tăng quá 2 độ C và cố gắng chỉ tăng 1,5 độ C thôi. Cách làm chính là giảm bớt khí thải gây hiệu ứng nhà kính, chuyển sang dùng năng lượng sạch như năng lượng mặt trời, gió và thủy điện. Nhiều nước còn áp dụng thuế carbon, khuyến khích mọi người dùng xe điện và tiết kiệm điện, đầu tư vào những công nghệ thân thiện với môi trường. Chúng ta cũng đang bảo vệ và trồng lại rừng, phục hồi những cánh rừng ngập màn và cả những tham cổ biến để chúng giúp hấp thu khí CO2. Các công nghệ mới như thu giữ và lưu trữ carbon hay những ý tưởng về kỹ thuật địa chất như làm phản chiếu ánh sáng mặt trời cũng đang được nghiên cứu. Dù vẫn còn nhiều khó khăn, nhưng con người đang cố gắng hết sức để tìm mọi cách cứu lấy hành tinh của chúng ta. Cuộc chiến này cần sự chung tay của tất cả mọi người. Qua câu chuyện hôm nay, hy vọng mọi người đã hiểu rõ hơn về tầm quan trọng và sự mong manh của băng hà. Băng tan không chỉ là chuyện ở Bắc Cực, mà ảnh hưởng đến từng ngóc ngách của hành tinh, đến chính cuộc sống của chúng ta. Cuộc chiến chống biến đổi khí hậu cần sự chung tay của từng cá nhân, không ai là quá nhỏ bé. Hãy bắt đầu từ những việc đơn giản, tiết kiệm điện, đi bộ, dùng phương tiện công cộng, hạn chế nhựa dùng một lần, tiêu dùng có ý thức, trồng cây. Chia sẻ kiến thức, lan tỏa lối sống xanh đến gia đình, bạn bè, cộng đồng. Mọi hành động nhỏ là một lá phiếu cho tương lai bền vững. Tương lai của hành tinh, của băng hà nằm trong tay thế hệ chúng ta. Đừng để con cháu phải hỏi, tại sao chúng ta đã biết mà không hành động? Hãy cùng sang hành động vì một hành tinh xanh ngay từ hôm nay.